chào các bạn nha. Cũng sắp đến ngày 8 tháng 3 rồi các bạn. Thì hôm nay mình sẽ thực hiện là bó một bông nha các bạn. Thì trên tay mình làm bó một bông. Thì các bạn xem là cái bó bông của mình đó, lần này thì mình rút kinh nghiệm là mình sẽ bó to hơn các bạn. Các bạn xem nè, một bông rất to. Thì sau đây mình thực hiện bó một bông nha. Nếu các bạn thấy hay nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn.